Ở cuối tập 3, sau khi âm dương Huyền Long Đan xuất hiện, từ lượng sức không thể tranh giành cùng các thế lực lớn, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng rời đi. Lúc này, khi đi ra bên ngoài, loại bỏ đám người bám đuôi, anh ấy cũng rất nhanh đuổi theo đám người Phạm Lăng để tìm cách lấy mảnh tàn đồ. Thế nhưng, đang trong lúc Tiêu Viêm bám theo tên kia, hắn ta lại gặp một chuyện vô cùng đáng xem. Lúc này, Phạm Lao, tông chủ của Huyết Tông, đã ra tay đoạt lấy âm dương Huyền Long Đan từ người của Tiên Xà Phủ. Sau đó, khi đoạt được viên đan phương kia, Phạm Lao đã liền đưa nó cho con trai và dặn hắn ta phải nhanh chóng mang về tông môn. Đáng tiếc, con trai của hắn khá tham lam. Trên đường đi, khi nghe tin người của Hắc Khô Mộ xuất hiện gần đó, bọn hắn đã lập tức ra tay tập kích đám người kia. Lúc này, sau khi Phạm Lăng quét sạch người của Hắc Khô Mộ, cũng là lúc Tiêu Viêm chính thức lộ diện. Rất khẳng khái, ngay sau khi xuất hiện, Tiêu Viêm cũng nói cho tên kia biết ý đồ của mình. Nghe thấy thế, Phạm Lăng cũng lập tức lấy ra mảnh tàn đồ và nói với Tiêu Viêm nếu như có thực lực thì cứ tới lấy. Ngay sau đó, hắn ta cũng liền phát động công kích về phía Tiêu Viêm. Lúc này, đối diện với sự bao vây tới từ đám người Phạm Lăng, cầm huyền trọng xích trên tay, Tiêu Viêm không ngừng lao đến đám người kia công kích. Trong khoảnh khắc này đây, đối đầu với một tên thực lực khá mạnh, Tiêu Viêm cũng gặp khá nhiều khó khăn. Trong màn đêm đen, huyền trọng xích cũng không ngừng va chạm với huyết đao, tạo nên những tiếng va chạm chói tai. Tới cuối cùng, khi bị huyết chảo lao theo truy đuổi, Tiêu Viêm lúc này cũng không nhịn được nữa, từ trong cơ thể mình, đấu khí cũng bắt đầu ngưng tụ. Ngay sau đó, trong khoảnh khắc Tiêu Viêm vọt lên không trung, cũng là lúc hỏa diễm trong cơ thể bạo phát. Hai mắt sáng lên, một chiêu thanh liêm biến ngay lập tức bạo phát bổ thẳng xuống huyết trường của Phạm Lăng. Khi hai bên va chạm, một vụ nổ bạo phát, một tiếng kêu thê lương vang lên, cơ thể Phạm Lăng liền bị bắn vào gốc cây, khiến thân thể tổn thương nghiêm trọng. Lúc này đây, trong khoảnh khắc sinh mạng bị đe dọa, Phạm Lăng cũng liền quay đầu bỏ chạy. Thế nhưng, khi hắn chỉ vừa mới chạy được một đoạn, thất thải thôn thiên mãng đã phóng ra và đâm xuyên qua cơ thể hắn, tạo thành một lỗ thủng lớn. Còn Tiêu Viêm chậm rãi lại gần tên kia, thu lại thôn thiên mãng vào trong người, nhanh chóng tháo nạp giới của Phạm Lăng và lấy đi mảnh tàn đồ cùng một cái hộp ngọc chứa âm dương Huyền Long Đan trên người của tên kia. Thế nhưng có chuyện xảy ra, trong giờ khắc này đây, Dược lão đã cảm nhận được khí thế của tên tông chủ kia đang tới gần, và để cho chắc chắn, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng rời đi. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi xa, người của Tiên Xà Phủ đã bị tông chủ của Huyết Tông hành một trận thê thảm. Xung quanh nữ xà nhân này, những con rơi không ngừng lao tới công kích, khiến cô ấy vô cùng thê thảm. Còn tên Phạm lão kia, sau khi đến nơi và tìm thấy thi thể của con trai, hắn ta vô cùng phẫn uất. Nhìn bên cạnh, thấy người của Hắc Khô Mộ, trong lúc phẫn uất, hắn ta thể sẽ trả thù tất cả đám người đã hãm hại con trai hắn. Trở lại với Tiêu Viêm, sau khi lấy được âm dương Huyền Long Đan, anh chàng này cũng nhanh chóng chạy như bay vượt ra Hắc Ấn Thành. Đến một nơi hoang vắng, lấy ra hộp ngọc kia và mở nó ra, Tiêu Viêm vô cùng sung sướng, không ngờ lần này lại đạt được thu hoạch lớn đến vậy. Ngay sau đó, dưới sự thúc giục của Dược lão, Tiêu Viêm cũng liền ngồi xuống và bắt đầu hấp thu viên âm dương Huyền Long Đan kia vào trong cơ thể. Lúc này, sau khi ăn nó vào, cơ thể Tiêu Viêm đã liền phát sinh biến hóa rất lớn. Thời gian trôi qua, ở bên ngoài, một con rồng màu xanh cũng hiện ra và cất tiếng gào thét. Cuối cùng, chỉ trong một khoảng thời gian ngắn, Tiêu Viêm cũng hấp thu thành công. Sau đó, hắn cũng được Dược lão giải thích vô cùng cặn kẽ về công dụng và nguồn gốc của viên đan phương kia. Nhờ vậy, Tiêu Viêm cũng một chút về tên đệ tử đã phản bội Dược lão. Nghe tới đây, một cảm giác phẫn nộ cũng sôi lên trong người của Tiêu Viêm. Cuối cùng, sau khi hai thầy trò cùng nhau trò chuyện, hai người cũng liền rời khỏi nơi này và tiến về học viện Già Nam. Sau thời gian phi hành, rất nhanh, tòa thành nước học viện tọa lạc cũng xuất hiện trong tầm mắt Tiêu Viêm. Đi vào nơi đây, Tiêu Viêm rất may mắn đã gặp được Tiêu Ninh, một người quen cũ ở Tiêu gia. Lúc này, hắn ta cũng nói cho Tiêu Viêm biết, hôm nay là ngày nội viện tuyển chọn, bởi vậy Nhược Lâm đại sư đã báo danh cho hắn một chỗ, tuyệt đối không thể vắng mặt. Bởi vậy, rất nhanh Tiêu Viêm đã đi tới một quảng trường lớn. Trong quảng trường lúc này đã đẩy áp khán giả xung quanh. Ở giữa sân đấu, Huân Nhi vừa mới đánh bại một đối thủ và rảo bước tiến vào bên trong. Cũng vào lúc này đây, ban tổ chức đã đọc tên Tiêu Viêm chuẩn bị ra chiến đấu. Theo thanh âm trọng tài hô lên, nhất thời quảng trường trở nên im lặng, bởi vì một hồi lâu Tiêu Viêm vẫn chưa thấy xuất hiện. Thế nhưng đúng vào lúc Huân Nhi với vẻ mặt buồn bã đang đi vào bên trong, thì ở trên không trung, một thân ảnh mang theo quyền trọng xích đã từ trên không trung phóng xuống. Khi khói bụi qua đi, một nam nhân anh tuấn đứng nhìn đối thủ hô lớn nói: "Hoàng gia nhị ban, Tiêu Viêm." Nghe thấy âm thanh này, quay đầu nhìn lại, khi thấy nam nhân mà mình yêu mến, một cảm giác vui mừng khôn xiết cũng liền xuất hiện trên khuôn mặt thanh tú của Huân Nhi. Đến đây thì hết tập 4/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.